cm. Và đây là một cú đấm của bị hạ knockout. Những bước chân loạn choạng và đứng không nổi nữa rồi. Một cú Rashad Khan. Grabe ito mga tol, sa face-off pa lang. Gusto nang basagin ang mukha ng ating boxer. Gusto nang banatan si Kabayan, ngunit hindi rin nagpatalo ang batang Pinoy. Sinabayan ang gusto ng kalaban. Bakit kaya ganito na lang ang inasal nitong kalaban ng ating boksingero? Isa ngayon sa inabangan ng mga boxing fans na pwedeng mag-world champion itong undefeated Pinoy. Na WBA Asia Light Flyweight Champion na si Arvin Jan Pasiones, 19 years old na may 9 wins, walang talo at 5 knockouts sa kanyang kartada. Nasa kasalukuyan na nagtraining na sa bansang Vietnam at ranked number 4 sa WBA. Dito kay Pasiones mga tol, makita mo ang complete package ng isang boksingero. Malakas ang mga suntok kung saan magaling din ito sa depensa na may galawan na katulad kay Terence Crawford na pwedeng magpalipat-lipat ng stance. Nakatapat ni Pasiones mga tol itong veteranong napakaangas na Thai boxer na si Sarawut Jamthong na may 7 wins at 7 knockouts. Kumbaga may 100% knockout ito sa kanyang kartada. Kaya ganito na lang ang inasal nito si Jamthong mga tol dahil gusto pala nitong bumawi sa mga Pinoy mula nang pinabagsak ito ni Miel Fajardo sa loob lang ng 7 segundo sa kanilang laban. Kaya dito daw babawi si Jamthong mga tol sa batang si Pasiones na nagmula naman sa knockout na panalo sa isa pang Thai boxer na si Vichit Uwat. Halika mga tol, ating balikan kung paano pinabagsak ni Pasiones sa round 2 itong hambog na Thai boxer. Những bước chân loạn choạng và đứng không nổi nữa rồi. Một cú Rashad Khan. Sa laban na ito mga tol, si Pasiones ay may 3 wins, walang talo na may 2 knockouts kontra kay Jamthong naman na may 7 wins, 3 losses at 7 knockouts sa laban na naganap sa Saigon Sports sa Vietnam. Sa umpisa pa lang ng laban mga tol, agresibo talaga itong si Jamthong kung saan gusto nang tapusin ng maaga itong ating Pinoy na tumama din ang mga counters. Cho thấy mình không phải dàn vừa với những tình huống trả đòn vừa rồi. Và đây là một trận đấu mà hai võ sĩ sẽ thi đấu đến 10 hiệp đấu. Năm năm trước ở độ tuổi 13 thì cho rằng đó chỉ là một tình huống đánh vào vai mà thôi. Cú sút rất nặng. Rất may cho Sarawut Jamthong là anh đã không phải lãnh chọn body show đến từ Sarawut Jamthong. Rất tốt. Đó là những cú đánh cực kỳ biến hóa đa dạng đến từ Pasiones. Tiếp tục là body shot. Cũng đã chuẩn bị cho mình những sự sẵn sàng. Bago natapos ang unang round mga tol, tumama ang mga counters ni Pasiones, ngunit mas lalong nag-aangas itong si Jamthong. Mười giây cuối cùng vẫn là một sự chủ động tấn công của Pasiones. Dito sa ikalawang round mga tol, tumitindi ang palitan ng suntok ng dalawang boxers na gustong pabagsakin ang bawat isa. Rất tốt. Chúng ta đang thấy một màn thể hiện tuyệt vời và chúng ta cũng thấy là những đòn động tác giả, những lạc hướng đối thủ đến từ Sarawut Jamthong. Nhưng vẫn còn đó là một sự tập trung, phong cách thi đấu cực kỳ chuyên nghiệp đến từ Pasiones. Sự là rất khó để tiếp cận. Với chiều cao 1m72 thì Pasiones cao hơn Sarawut Jamthong
4cm. Và đây là một cú đấm và có khả năng anh sẽ khiến cho đối thủ bị hạ knock out. Mula sa malakidlat na pinakawalan ni Pasiones, bagsak si Jamtong at hindi na nito nalampasan pa ang bilang ng referee. 4cm. Và đây là một cú đấm cũng bị hạ knock out. Những bước chân loạn choạng và đứng không nổi nữa rồi. Một cú right shot quá nặng đến từ Pasiones. Đây là những gì mà chúng ta đã dự đoán trước và 10 tiếng đếm đã không đủ. Đó là khoảng thời gian. At dito ay nakuha ni Pasiones mga tol ang technical knockout na panalo sa round 2. At sa huling laban ni Pasiones mga tol, pinabagsak nito sa round 2 ang kapwa Pinoy, ang former world champion na si Mark Cuarto, ngunit nauwi sa split decision na panalo ni Pasiones. Tungkol naman sa pinakita ni Pasiones mga tol, may chance kaya ito maging world champion? Pag-usapan na lang natin yan sa baba at salamat sa inyong suporta. Lagi niyong sundan, huwag magpapahuli. Pag-usapan ni bakbakan, balita niya at laban. Mga Pinoy na di nagpapagapi. Salamat sa mga suporta na lagi nandyan.